Chào mừng bạn đã trở lại với series nghiệm anime trong tập tiếp theo của Golden Time. Ở tập trước, mọi thứ đã quay trở về với nhịp sống thường ngày giữa Banri và mọi người và các mối quan hệ xung quanh cậu. Mở đầu tập 18, cô tới căn hộ của Banri dù cậu đang ở quê nhà. Lý do là vì cô chỉ tới để nhận thư giúp cậu. Nhưng là một người bạn gái, điều đó có vẻ chưa đủ thỏa mãn. Vì vậy, cô đã lỡ vào vòng Banri và có phần nổi hứng hơi quá đà. Mọi chuyện có thể không có gì nếu như sau đó chị Nana không thấy sự bất thường và vô tình mở cửa phòng. Sau đó chứng kiến Coco trong bộ dạng kỳ quặc. Điều đó khiến Coco chỉ muốn chui xuống lỗ ngay tức thì, dù vẫn là trong tư thế không hề diễn chút nào. Thế vậy, chị Nana bèn nghĩ ra kế hoạch để Coco có thể tận dụng trò diễn này và biểu diễn trên sân khấu, cũng là để thêm tiết mục đặc biệt. Coco hứa rằng sẽ làm mọi thứ miễn là chị không để Banri biết rằng cô đã lẻn vào phòng cậu và làm trò xấu hổ đó. Sau đó, chị kiếm cớ ra ngoài mua đồ. Một lát sau, một ông anh với bộ dạng của một Yakuza, còn được gọi là xã hội đen ở Nhật Bản, và trên bụng là một con dao nhuốm máu. Tuy nhiên, đó chỉ là một người trong vai diễn của tiết mục mà chị Nana đã nhớ tới. Mục đích là để Coco mở khóa kỹ năng người nhện của chính mình. Và không ngờ rằng điều đó lại hiệu nghiệm khi cô đã dọa anh ta thấy phát sợ. Trở về với khung cảnh quê nhà, Linda tới nhà Banri để thăm cậu. Anh trai của Linda cũng chạy ngay theo sau đó và mừng rỡ khi thấy Banri vẫn khỏe. Đây cũng có thể coi là lần đầu Banri gặp anh trai của Linda, vì ký ức trước kia của cậu đã không còn. Sau đó, cả hai người được anh hai chở tới buổi họp lớp. Banri vẫn cầm theo kỷ vật của mình với Coco. Đó là chiếc gương sinh tồn mà cô ấy đã tặng khi hai người vẫn còn là bạn bè. Cậu coi đó như bùa hộ mệnh của mình, và hiện giờ cậu cũng rất run vì lo lắng, vì sợ gặp những gương mặt vốn đã rất thân quen nhưng giờ lại trở nên xa lạ đối với cậu. Linda cũng nhắc nhở cậu rằng hôm nay mọi người đều là bạn bè với nhau, kể cả Linda. Vì vậy, cậu cũng không phải dùng kính ngữ. Tới trường cấp 3, Banri vẫn rất sợ và cậu không thể đối diện với mọi thứ. Linda bảo cậu nhắm mắt lại và dắt cậu đi. Banri thực lòng xin lỗi Linda vì trước đó đã nói rằng muốn vờ như hai người chưa từng quen biết. Bỗng cậu không thấy Linda phản hồi ngay. Một lát sau mở mắt thì cậu đã thấy mình đang được một ông chú nắm tay. Thực ra đó là một trong những bạn học cũ của Banri. Sau đó, tất cả những người bạn cũ của Banri và Linda cũng đã có mặt và chờ đợi hai người. Họ sẽ cùng nhau chơi bóng né và tái hiện lại trận đấu 2 năm trước. Sau một hồi chinh chiến, cả hai bên chỉ còn Banri và Linda. Linda quyết tâm hạ gục Banri, nhưng cậu đã ra đòn quyết định. Một cú lừa khiến Linda phải lộ sơ hở. Linda biện minh rằng cậu nên trân trọng mối quan hệ giữa hai người, vì cô cũng là tiền bối của cậu ở đại học, và vì điều đó mà không nên xuống tay với cô ấy. Tuy nhiên, Banri cũng không bị lung lay, vì cậu vẫn nhớ rằng nếu dùng kính ngữ trong ngày hôm nay sẽ bị phạt 500 yên. Vì thế, cú ném của cậu gần như đã đạt được mục đích. Linda vẫn còn chiêu cuối cùng, đó là dùng mặt để đỡ bóng. Vì vậy, được coi là bóng sống và quyền ném bóng thuộc về Linda. Sau đó, sự bùng nổ của Linda đã dạy cho cậu một bài học. Vui chơi thỏa thích xong, mọi người cùng nhau trở lại phòng học trước kia, cùng nhau ôn lại những kỷ niệm đẹp và gặp lại thầy giáo. Banri cũng rất bất ngờ vì biết thêm được những điều về con người trước kia của mình, dù cậu chẳng thể nhớ ra điều gì cả. Cả Banri và Linda cũng đã có tấm hình chụp chung. Điều đó chứng minh như thể chính hai người vẫn là Banri và Linda của ngày xưa, vẫn là bạn thân thiết của nhau. Quay trở về nhà, trên đường đi, Banri cùng Linda trò chuyện tâm sự. Linda và mọi người cũng có suy nghĩ rằng họ đã làm mọi thứ để có thể dành cho cậu. Cô cũng rất bất ngờ rằng cậu đã quyết định tới buổi họp hôm nay, và ắt hẳn việc xảy ra vụ tai nạn với Coco đã khiến cậu quyết tâm gặp lại những người bạn cũ hơn để có thể tự mình đối diện với quá khứ của chính mình. Banri quyết định không phó thác mọi thứ cho cuộc sống, không để cuộc sống chỉ trôi đi theo một cách vô định, mà cậu sẽ sống và làm mọi thứ theo cách bản thân mình mong muốn. Về phía Linda, cô đã từng ước rằng Banri kia có thể quay trở về, nhưng Banri hiện tại luôn muốn vờ như mọi thứ chưa từng xảy ra và khiến cô cảm thấy mình như kỳ đà cắn mũi. Điều đó hẳn không dễ chịu với Linda chút nào. Trong vụ tai nạn cùng nhóm bạn đi du lịch biển,
Chính tiếng nói của Linda đã thức tỉnh cậu, và chỉ có khoảnh khắc ấy mới khiến cậu đạp phanh ngay lập tức và tiếp tục mọi chuyện cho tới ngày hôm nay. Với Bunny giờ đây, đôi khi chỉ một sự thay đổi nhỏ trong khoảnh khắc cũng sẽ làm xoay chuyển cả một cuộc đời. Sau đó, Bunny quyết định ra cây cầu năm xưa cậu bị tai nạn để chụp tấm ảnh cho Coco xem. Bunny đứng giữa cây cầu, nhìn lại mọi thứ như trong khung cảnh ngày xưa mình từng thấy. Bỗng nhiên, dường như xuất hiện những làn sơn trắng mờ mờ ảo ảo, tạo nên một không gian hoài niệm nơi cây cầu ngày xưa. Trong khung cảnh ấy, Bunny như thể đang nhìn lại cách mà mọi chuyện được tái hiện. Cậu thấy một chiếc xe từ phía xa đâm trực diện vào cậu ngày xưa. Điều đó khiến cậu văng ra khỏi cầu và ngã xuống. Kỳ lạ thay, Bunny dường như có thể chạm tới Bunny đó, nhưng rốt cuộc cậu cũng không thể làm gì khác, vì đó vốn chỉ là ký ức như được hiện hữu trở lại. Chiếc gương của cậu vô tình bị rơi khỏi túi và nứt vỡ. Bunny nhìn xuống nơi năm xưa mình từng bị ngã. Cảm giác như Bunny kia đang cố gắng cho cậu thấy nhiều hơn về quá khứ. Vậy là tập 18 của Golden Time trong series nghiệm anime đã khép lại. Liệu rằng trong tương lai, Bunny có thể phục hồi toàn bộ ký ức của mình không? Và sau đó, mọi chuyện sẽ tiếp diễn theo chiều hướng nào? Hãy cùng đón chờ tập tiếp theo của Golden Time nhé! Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!